Ok, xin chào tất cả anh em nhé. Chào mừng anh em đã đến với kênh YouTube PC Game. Mấy ngày nay bận quá anh em ạ. Hôm nay cũng trễ rồi, cũng ráng mò lên chơi một tí xem sao, chứ không nghỉ vài ngày rồi không khéo lại quên hết nút, quên hết cấu truyện đồ thì phiền lắm. Ok, hôm nay sẽ là tập thứ 10 của tựa game Alan Wake phần thứ hai. Mời anh em tiếp tục theo dõi cùng với mình nhé. Và đừng quên dành chút thời gian để mà like trên YouTube PC Game giúp mình, như là chia sẻ video, tạo điều kiện cho mình nhé. Chúng ta tiếp tục thôi. Vừa rồi là đã cứu được cái ông ngoại của El Saga ở tập thứ 9. Hôm nay tiếp tục nè. Sau khi mà mình đã có được cái kìm cắt xích, mọi thứ đã có thể khai thông được khá là nhiều đường đủng rồi, có thể đi tìm kiếm thêm. Thì hôm nay trước khi quay trở lại thanh niên Alan thì mình đi mò mày một chút nha. Quên, thì trước khi chơi cái tập thứ 10 này mình đã update lên phiên bản 1.0.14 của game, cũng như là update lên cái phiên bản mới nhất Việt hóa của nhóm Red Team. Anh em nào muốn update thì nên nhớ là phải update lên bản 0.14 trước rồi mới update lên bản Việt hóa mới nhất nhé, nếu không thì sẽ bị crack game đấy. Ok, giờ thì tìm một số cái đường nó chận nó có kìm rồi quất thôi. Ngoài này còn đứng đây à, có kìm rồi quất thôi. Ok, để coi xung quanh khu vực này còn có chỗ nào trống không. What the hell? À, cắt cái là mình ra ngoài mình đứng luôn rồi, phải cho đẹp. Không, mình nên quay lại đường này để mà đi mở mấy cái thùng này này mà. Xong rồi quay vô đây, ở đây sẽ có xô lao công, chứ ở dưới đây trong này không có nhé. Quay lại đây, đi xuống đây luôn. Ồ, có bản thảo ngay đây luôn. Mình mà không quay lại mất mẹ từ bản thảo. When Cynthia Weaver was downstairs at breakfast, Rose snuck into her room. With all the lamps in the room, it took her a while to find the one with an angel. Luckily, the dream Alan had sent her had been very clear. Rose was certain that Cynthia would not miss one lamp. She had so many. Tonight, Rose would put the lamp in a shoebox and let it sink into the garden pond. That's what Alan wanted. That's how she could help him. The thought made her whole body buzz with joy. Cynthia knew the lamp was missing the very moment she came back to her room. She was overcome by grief. It had been Tom's lamp, one of the few things that reminded her of him. It had not worked in a long time with the cord severed and the light switch gone. But there are other kinds of lights than the ones we can see. The invisible light of the angel lamp had held Cynthia together all these years. With tears welling in her eyes, she didn't see the shadows shifting in the corners of her room. Xong luôn. Trên này xem có gì không đã. Một cái đường dẫn ra đằng sau vườn. Trên này có gì không? Đấy, mẹ là một cái tờ bản thảo khác này. Odin không mắt. Odin mất con mắt. It's 1988. A face-off between deities on the rim of Cauldron Lake, high above its dark waters. Thunder roared. The old gods facing something even more powerful, something harder to define even. Or, changing the perspective, raving lunatics all, caught up in the frenzy of a shared delusion. The old gods, the corsairs of the Sea of Night, and the Dark One who yearned to stand in between, who had always stood in between, who would soon stand in between. We help you, you stay away from our family, Tor Anderson snarled over the thunder. Yes, until you all come to me, came the answer. That's never gonna happen, shouted Odin. I will take this as collateral, shall you remember our deal, said the Dark One. Blood arched from Odin's face as he fell to his knees. Lightning hit the dark figure on the cliff, and with that,
he was gone. Mẹ, đúng rồi. Tor rushed to his brother. Are you alright, bro? Effectively blind in that moment, the eye patch covering his left eye, his hand over the now empty socket of his right, blood oozing out of it. Ông Odin cursed. The bastard took the cái wrong ông eye. bạn thân của cái ông ngoại của cái con Saga đấy. Ông đó mà được ví như là Odin nè. Nó hơi lấn cứng nhé. Nhưng mà nói chung cũng hợp lý chứ không phải không. Không qua là ví hơi ảo một tí thôi. Ok, đây là đường ra rồi. Xuống đây lượm cái thùng thôi. Rồi nè, để quay lại xem có quên gì không đã anh em ạ. Chạy vòng nhé. Chạy vòng xem có quên gì không. Ok, hết rồi đấy. Cái này là đường hầm đi xuống kia rồi. À đây, quên, có cái cổng trong này chưa mở nên mở thử xem trong này có điếu gì đã. Có gì nào, có gì nào. What the hell? Đây là cái cổng vô ấy thôi à. Thôi. Có vết máu à? Có vết máu này. Chuẩn bị sẵn sàng. Hai cái contain nhé. 2 giây cho nên được 2 contain hợp lý phết. Mình tưởng vẫn 1 giây. Cái đường nào hợp lý. Ok, đi thẳng xong rẽ trái. Cái điều gì đấy? Vừa đi là đã thấy. Đường này cũng được. Đi đường bên này. Ok, đúng đường rồi, đi qua bên này. Đây có một cái thùng nhé. Có một cái mũi tên ở đây. Cái này là chỉ tiếp mũi tên này. Cái này là chỉ ngược lại. Nó chỉ mình đi lên trên này hả? Đâu, hết mẹ rồi. Giữ mặt, anh chỉ thành đường vòng tròn à. What the fuck? Đây rồi, cái rương đâu đây thôi. Ảo vải trưởng. Rương nằm đâu đây thôi. Đây. Another one of those cult boxes. Mẹ, chìa khóa đâu ra? Tìm cắt được không? Mẹ, tìm chìa khóa biết tìm đâu ra, tiên sư bố. Đưa công tắc cho thằng Alan Watts rồi quay trở về đồn cảnh sát. Cái rương thì thấy rồi, nếu khóa nằm đâu, chết dở. Cho em chìa khóa anh ơi. Tìm chìa khóa mình rất là
Có cái nhật kiên nhẫn ở trong cái vụ tìm chìa khóa nhé. Bố nó đâu mà tìm. Đường này đừng vẹo nào. Chắc xuống ngôi nhà dưới này lấy quá, hoặc là trong hẻm này. Phải mất thời gian rồi anh em ạ. Gì đây? Ở đây đây đây, trời ơi thơm rau luôn. Đang định bỏ cuộc ai ngờ có chìa khóa. Mẹ vô tình niệm được bí kíp. Em vô tình thôi các anh ạ. Tưởng cái gì cũng có nhiều mạng mẹ gì đâu. Ngươi sẽ không thể trốn khỏi giáo phái. Mới được cái gì ấy nhỉ? Tên lửa pháo sáng. Cái này ngon nha, để dành đi. Giờ mình lại đi đường vòng. Chắc đế cần lắm, mình có chìa khóa rồi, đi đường vòng lắm mẹ cho mất công. Xuống đây luôn nhỉ? Nó nghe tiếng gì á? Mình đi xuống đây luôn. Đúng đường chưa? Ok, đi thẳng xong rồi rẽ phải để có cái căn nhà trong này. Ok, sau khi mà update phiên bản mới thì khá là nụt nà anh em ạ. Chúng đây là không thấy hộp cơm nào nhờ. À đây, trên này có ngôi nhà đây. Nhìn thấy mấy cái biểu tượng hình mấy cái mũi tên để nhắm bắn đấy, thì mình sẽ biết được ở quanh khu vực này nó sẽ có cái hộp cơm. Mở cửa. Bật đèn lên cái nhờ. Trong đây không có đèn, không thể là điểm lưu được. Mỗi cổng pháo ghẻ vậy. Là yêu cầu cầu chi à? Phải. À mình ra đây mình mở mấy nổ là được. Ok, sáng đèn. Có điểm lưu. Đây có xô lao công luôn này. Như nào nhỉ? Mình tính lấy luôn hai cái thùng này anh em ạ. Nhưng mà thôi đi, trước sau gì cũng phải lấy thôi. Mình lấy trước lấy sau thì nó không dậy. Bây giờ quay qua thanh niên Alan nhé. Có thùng đây thì quay luôn, nhưng mà không lên đây lại không quay về được. Cái này chắc chắn phải lấy thôi, trước sau thì phải lấy mà. Quay về thanh niên Alan. Thanh niên Alan thì nó không mà được thấy mình đã đi ho. Wow, nó quay thẳng như mắt này luôn, kinh vãi. Mình công nhận khẩu súng shotgun của thanh niên này vậy nhìn đẹp đấy. Xem có gì nè. Đạn pháo sáng còn được 4 viên. Nhưng cái này còn được 1 cây à. Lấy thêm cái pháo sáng nhỉ? Được rồi, mình đất thì mình có 2 viên pháo sáng bự, cần nhớ một căn. Khoan, cái gì đi đâu anh ơi? Tìm đến tháp Parliament. Xem nằm đâu đã.
Ga tòa tháp Parliament. Rẽ tay phải, xong rồi đi qua cái quảng trường này là tới. Thanh niên nào không đấy? Đấy hả? Đây rồi, Parliament sao? Về nhà lại à? Tìm đến. Rồi. Mày tự mở cửa mới kinh. Về nhà lại hả ta? Cái súng đem về. Go to hell! Nhớ gì đây? Sao lại đuổi cổ tao? Nghe tiếng con vợ ở đâu đây mà? Tiền pin đâu rồi, lôi ra. Mới nghe tiếng con vợ đấy mà. Em yêu ơi. Trời hiểu. Alice had turned the bathroom into a dark room. Gì đây? Đây là một cái ba chấm phim thì phải, đang rửa phim. Không tương tác gì được hết. Đang rửa phim, ở đây là phòng tối. Phòng này dùng để rửa phim. I needed to get inside the manuscript. Gì đây? Barry Wheeler. Alan Watt. Mary. Cái này là một cái thằng nào đó, công việc của cái con vợ. Đã gia nhập một giáo phái, what the hell, 1 năm trước. Anderson. Anderson ở cái dòng họ của con Saga đây mà. Esther. Mấy bức thư này gửi khá lâu rồi.
AL hay AI này lại nói ai ta? À, ý nói Alan. Rồi, phết. Mẹ có cái tivi đéo gì đứng giữa đường. Thôi nhá, mẹ bắt đầu nổi da gà rồi đó. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. I was flattened by the confusion, the shock, the guilt, the fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still checks in, even after he moved out west. Thế rồi à? Mẹ rửa ba tấm hình ảo phải. Tấm hình này hồi nãy thấy một trong ba tấm nằm trong phòng rửa phim. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Đây rồi. Một cái bản đồ hay gì đấy. Ghi thẳng vô gặp dấu X là X chấm hỏi. Ở đây tí có bản đồ. Chiếu lên trên này xem. Qua đây cũng có đồ gì ăn mà. Chơi một tấm hình to đùng giữa đây nè. Mấy cái khung chỗ này để đánh khung này. Đi đâu lắm thế. Ok, qua kia coi TV đã. Rồi nói đi. Gì? One morning, I saw a deer soar past my Nhìn thấy một bedroom con nai window. bay ngang qua cửa sổ. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Khá là mượt mà anh em ạ. Part 2 The Compact. Mình đang thực hiện chương này luôn anh em ạ. Ok, TV này bắt đầu mở. Part 3. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Ngắn vậy.
1, 2, 3. Như đây một rừng tivi trong này. There's a world hidden behind ours. Chuẩn A bài. dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Hấp dẫn. Nó sửa bay. Tôi mặc vô đây à. Mẹ gì nữa đây? Mẹ tôi thách cái ban nhạc nữa rồi. Dễ chơi đâu. À đây cái căn phòng viết cốt truyện của nó đây. The full manuscript of a novel. What the hell? Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. Đúng rồi. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in. Try to stop Scratch within the limits of the horror story. Mẹ đưa con It was Saga vô almost luôn. impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Ô, cái thằng này. Đẻ. Chứ đừng nói đẩy thẳng qua Saga nhá. Có công tắc rồi mà quay hơi quá. À, mỗi lần mà ngẫm thì nó lại quay về đây thôi. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. Có súng để bắn lại nó và cả đạn. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Ok. Điểm sáng sáng này là gì? TV. Cái này coi rồi. Radio. Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. In the play, it's where the devil rewrites reality whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His... And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you, but turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Cái này thì mình nghe rồi. Lúc chơi thì nó đã hiện ra rồi. Đấy, bản đồ. Ok, không có gì, biết thôi. Zane had said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites.
I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Quay lại khách sạn. Ngay. Quay lại cái cái buổi biểu diễn phát sóng đang ở đây không có gì vậy. Đi 2 phần của Alan thì khả năng mới bằng 1 phần con Saga. Cái là vòng đấy là một loại chỗ này biết có gì khác đi. Lại là cái thằng này dẫn chương trình, cái thằng dẫn chương trình. I don't have time for this, so let's get it over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. Gì đấy? There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. Đúng rồi, đéo hiểu nói gì thật. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake. Whatever you say. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Đi đâu đây? Thoát khỏi trường quay. Vậy, ở đây có sót gì không ta? Ngập nước luôn cái này, ảo vậy. Gì đấy? Gì mày? Not Wake.
ai xuống dưới đây là bước xuống vùng bóng tối mẹ rồi. Alan, wake. Không giỡn cái tụi này được. Wake. I couldn't force it open. Wake. Đúng, cảm ơn. Rút. Cái gì vậy ta? Alan, wake. Alan, wake. Nhớ vậy. Nhớ không tấn công mình nha. Wake. Đi thôi, không tấn công mình đi. Wake. Bớt thù đi. Có gì ăn không? Giật cả mình thằng này. Hurry, Tom. Here is the light at the end of the tunnel. Jumalauta, that held you close, Tom. Đóng mẹ cửa lại đi. Mutta go onward, set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Tại sao? Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. What films? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite, and Yöten Yö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos you artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. Lại xuống tầng hầm. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Tầng hầm. Không lén nha. Không nhớ đâu. À, axit mở rồi. À, cái đường có thui tiếng mệt rồi. I would find Alice's photos in a shoebox. Mệt sáng sủa lên. Thôi đi đã. Đây có ánh sáng biết cái điểm lương. Cút mình. Đây chả có gì. Đây rồi. Có hợp gì trong này đâu. À đây rồi.
bit of light to push the darkness away. These were Alice's photos. I recognized the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important, even if I didn't know what to do with them yet. Như sao? Vẫn còn thoát khỏi trường quay hả? Có vẹo gì ăn nè. Bộ ra biết giờ. Wake. Alan, wake. Alan, wake. Wake. Lúc đây không có ngủ. Wake. Alan, wake. Mày cút hết đi. Nhẹ nhàng. Trả lại cái đèn đấy đã. Khác vào đây đúng không? Shit. Lại là TV. I'm lost in the dark, drowning. I'm drowning. I'm drowning. No way out. There's no way out. It's deeper, deeper, deeper. This is hell. I'm in hell. I'm tired. I wish I was dead. I'm tired. I just want to sleep. Please. Let me sleep. I'm so tired. I just want to go home. I've written so much. I write. There's nothing left. It's all gone. I don't know how to write. All the words are gone. There's no more words. Where they go? Did I get the words? I recognize these words. You are the words for me. This is familiar. Oh, this is familiar. I've been here before. Have I said this before? I've read this somewhere. Where am I? Who am I? Wake. Wake? That's a strange name, eh? Wake? That sounds like a character's name. I write that name up. I make that one name up. I don't want to be a character. I want to be the story. Just write this out of the story. Ram these words down your throat. Make you choke on these words. I know the words. Secret words. You can't take the words. I eat the words. These are my words. Stop using the words. The words. Alto, the word. This isn't your story. It never was your story. The story is a monster. The story will eat you alive. The darkness is coming. The darkness inside. This is my story. You're in my story. Get out of my story. You are a character in my story. You can't stop the story. This story will go on forever. There's no escape. You will never escape. You will drown here. You're stuck in a room. You don't have a clue. You're lost. You lost the plot. I'll show you. Ok, đi được rồi. Xuống đây mình lấy cái đèn dưới này luôn được ta. Càng nhiều đèn càng tốt anh em ạ. Hút cái đèn đi luôn. À không được, bịt đường mày. Đừng nói lên đây lại nói chuyện thằng bút điện thoại nha. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Tìm. Đây có một cái thùng chứa. Khách sạn nào? Ở đây khách sạn Oxy.
Ở đây có tiếng vọng nha. Đâu bên này. Kia nó phải ở phía dưới. Kia này không có rồi. Chạy xuống đây. Rồi tiếng vọng nằm đâu đã? Mà cái tiếng ăn tiếng vọng đã. Đâu được gì. Bắn coi. Vòng thằng này nằm đấy thì làm sao cái này vọng được. Nhìn lên trên. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is a cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? There was a rumor that Wake and Zane had been working on something together. I was going to get the truth out of Zane with whatever means necessary. Chạy thẳng cũng được. Chạy thẳng sẽ có một cái điểm lưu ngay góc này. Đây là con chó, cho mình chạy không. Đi xuống rồi. Nha, anh nha. Từ đây chạy thẳng vô khách sạn oxy. Quay lại khách sạn quặng. Chạy vô luôn. Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. Ok, đi cùng mình. Có số 5. Cái mẹ pin rồi, quên lấy cái viên pin rồi. Gì cái đâu vậy? Ra ngoài luôn mới được. Đây. Rồi sao nữa? Nè, coi cái này. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Lại nhập vô đây à. Nói chuyện với thằng kia. Gì đấy? I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote Return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out.
Then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. Then, when he finished, he took a return and left me behind. It's still here, and so is he. Yeah. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. Quái gì vậy? Đổi người mẹ rồi. Giỡn mặt hả mày? I told you not to try anything! I had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Đây có cái phòng lưu nào gần đây? Chứ. Máy đèn pin. Giọt lệ. Đến rạp phim. Rạp phim đâu? Đây có tiếng vọng. Rạp phim ở đâu cơ? Dạ? Rạp phim ở đâu? Ở đây có một cái chấm hỏi chứ biết là gì. Đâu? I could see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. Đó. Có đèn đỏ màu vàng. Nó phát cử luôn, phải để. Rồi,
Bắt ngay khách sạn luôn hả bố? À. Dạ. Dạ. Cái gì nữa? Ở đây. Nó đang quét mà. Shitheads of mine! Secret words! These are my words! Mày giờ mặt ngoài. Hai cái đèn pin hết nhanh thế. Cái gì ăn? Pin nhanh cái này dữ ổn thôi. Đây có cái thùng mở được. Cho đèn pin đi. Gì luôn. Dễ thế. Cho một viên pháo sáng vô đây. Đỡ tốn đèn pin hơn. Yeah. Cái này bắt buộc phải rọi đèn pin. Vậy. Đấy. Vừa đây đấy. Đập luôn. Rồi. Được chưa? Đấy rồi. Cái gì ăn? Cửa này mở được không? I couldn't force it open. Bên này có tiếng vọng. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in.
thêm vô là được. Cộng nằm đâu cục màu trắng thích trên này chỉ cục màu đen đâu. Này giá đấy có một đen rồi. Tim là có đưa đâu đây rồi. Đây dương tới ngoài dương đến chị vô đây nè sao không nhỉ. Dạ. Khá là trễ rồi nên là đi khoảng thêm một tí nữa xem sao. Say God made us in his image. Just like us, he is an uncaring, cruel son of a bitch. Having made it in heaven, he doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't want to reach down to help us. He gets his kicks just binge-watching us struggling, hurting, killing, dying. Screwing it up again and again. Lazily stirring it up when things threaten to get too placid. This city is only here to satisfy his sick, voyeuristic pleasure. Ở đây. Ok, từ 10 đến 20. Khá nhiều. Okay.
xong rồi quay lại phòng vé thôi. Vô. Rồi sao? Please enjoy the film, sir. Ok. Cái gì nữa? Có vé là nó mở cửa rồi. Trong này có một tiếng vọng, giúp mình để sóc tiếng vọng nào ngon này The không? cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. Ngon này như thiếu. I could set a scene here. Thiếu một cái tiếng vọng ra ngoài này. Ở đây có cái tiếng vọng. Làm sao để chúng ta bên góc bên này nhìn xuống mà ngoài không được. Tại sang nhật thì trong rạp chiếu phim bên trên. Nằm ở đó bỏ rồi. Sao quá. Mở ra nốt đi. Wow. Tìm hiện trường em này. Từ đi xem có gì ăn đã rồi mới thay đổi hoàn cảnh. The question, how do you run from an idea, from a thought, from a story that lives in your head? You can't escape your fears. You carry your monsters with you. The devil is back, it's in you. You're running right back to it. A loop. I have to stop. Stop running. Stop writing. I won't run, in other words. It's too dangerous. Only horror comes out of it. People get hurt. I'll let the currents of this ocean wash me away. But what if I forget why I stopped? What if I forget I stopped it all? That is fucked up. If that happens, I'll start writing again. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Có gì trong này không? Thích cái kiểu mà gặp từng cái bản cốt truyện thì mình sẽ nó có bản đồ luôn. Cái gì?
vòng vòng thêm có gì đã rồi bắt đầu mình tương tác. Nhà vệ sinh nhớ bên này. Vệ sinh không? Mày Việt hết chỗ mẹ rồi. À vẫn còn chỗ Hiền. Tưởng hết chỗ rồi. Kéo. Mày không có mũi tên vàng cho nên là không sót cái kia. Cái văn tự cổ. Đây nó cho mình đừng lên nhé. À lên trên kia nhìn xuống. Trên kia có cái mũi tên vàng nữa kìa. Lên chỉ xuống. Looking for the cult of the word for I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere, arriving at the cinema. Có gì trong này à? Ẩn đâu hay lắm. I was missing something. Đóng cửa lại xem. Chịu cái này. Phải bỏ. Đây đây nghe góc này. Nó sót nhiều quá. Mát luôn. Giữ sẵn có tiếng vọng mà nãy mình lấy rồi mà ta. Còn cái gì không? Looking for the cult. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. Ok, có một cái bản cốt truyện mới rồi. Đúng luôn các đặc tính.
là nhiều. Bỏ này vô, múc này ra. Ok, ra thay đổi cốt truyện sao nè. Khá là trễ rồi anh em ạ, nhưng mà em tí xíu xem sao. I needed a new draft of the story, one that would get me ahead of Scratch. The first step toward the murder site, I was making progress. Mẹ tôi cái mồm rồi. Biết nè cái đường ra mới tin. Thành sân khấu rồi. Có đứa gì thay đổi không? Someone had barricaded themselves in the room. Có lần được. Cái này không có gì thay đổi. Mình lượm đồ nó vẫn vậy. Nè, tức là cái hoàn cảnh bên ngoài thôi, trong này không thay đổi. Lên lầu được không nhỉ? Tính này. Vẫn còn mũi tên, à cái cửa này mở. Dưới đây vẫn còn tiếng vọng một cái dấu nào nhờ? Đâu? Có bọc xì. À đi vô đây. Vô đây mới có. Cửa này giờ chắc mở rồi chứ nhỉ? Có gì không? Khóa. Cái heo phải có gì khác đâu. Phải mở cửa thì mới đúng bài chứ. Sai đường rồi. À mình lên đây đã rồi mình mới trả về hiện trường án mạng hay sao á. The plot changed the details of the world. Hay là mình vô trong kia đã nhỉ? À đúng rồi, mình phải vô trong kia đã rồi mình thay đổi câu chuyện. Vô trong phía dưới cái ngoài lễ tân này này. Cái này vẫn không có gì thay đổi nhé. Này lấy rồi. Mình đi vô cái quầy lễ tân xong mình thay đổi. Phòng trong này nè. Cái đây. Cái gì đó thay đổi trong góc này. Lại tiếng vọng. Do you a lot of good to talk, buddy? Do you a lot of good to talk, buddy? It was an initiation ceremony, or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name!
You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Xong rồi đi qua bên này. Muốn đi tiếp quá mà trễ quá rồi. Bóp một cái nữa thôi nhé. Đây mình có một chuyện mới. Chúng ta không chiếu là chắc cái phòng này. Đi vô đây. Hai con chiếu hiểu. Dây gì đó vậy? Nó quay. Chứ thay đổi rồi. À đây dưới này. Ok. Đúng rồi. Không hợp dây luôn. Hợp dây là không chứa là cái khác nữa hả? Không chứa là cái vẹo gì nữa. Nằm ngay phía dưới. Trả thêm mẹ má thời gian thêm. Thôi anh em ạ, hôm nay dừng tại đây thôi. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi nhé. Vui lòng like kênh YouTube để xem giúp mình cũng như là chia sẻ video tạo điều kiện cho mình nhé. Và hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo. Xin chào. Sau thì sẽ khám phá cái rạp chiếu này xem như thế nào nhé.